Như vậy là sau rất nhiều ngày tháng ngóng chờ thì cuối cùng mình đã mắc được Harran Sigurdsson các bạn. Và màn thể hiện của Harran trong kỳ KVK này ít nhất là sau giai đoạn mở đèo 4 đối với mình bây giờ là cực kỳ hài lòng. Và trong hôm nay chúng ta sẽ cùng thảo luận về cách chơi của con Harran này một cách chi tiết và kỹ hơn nha. Đầu tiên thì mình muốn chia sẻ một chút về cái khoảnh khắc mà mình đã mắc được con Harran này trong cái buổi livestream đầu tiên mở đèo 4 của mình, nên là mình hy vọng anh em có thể cùng chia vui khoảnh khắc này với mình. Còn nếu các bạn nào mà không muốn xem mình mắc Harran thì các bạn có thể tua đến phần tiếp theo nhé. Đi đánh cây BK coi. Quát thôi. Cách để mắc tướng cam nhanh nhất trong tựa game Rise of Kingdom ạ. Ôi ngu rồi, tôi lại ngu rồi, quên mất phải làm cái nhảy lên, phải làm cái nhảy lên chứ. Quên mất đấy, đáng ra là phải làm cái mẹo nhảy 1 sao lên 4 sao chứ. Hôm nay người nhà quê hơi nhiều, chắc là vẫn chưa có dấu hiệu tỉnh táo. Tiết kiệm. 1 2. Mình nói thật mình quên công thức của mình rồi các bạn. Bao nhiêu phần trăm ấy nhở? Không nhìn được phần trăm ạ. Không nhìn được phần trăm. 60%. Ây. Ok. Lên thôi. Ơi, lên rồi. Lên anh em. Uầy. Vào hết chiều 1 luôn ạ. Ui. Thôi xong, vào 2 điểm chiêu 2 rồi. Quả này lên là hết tròng luôn anh em. Xong. Đây là hôm nay mình đã hướng dẫn các bạn cách mắc một con tướng cam trong tựa game Rise of Kingdom nhanh nhất có thể rồi nhá. Rồi, ok, vậy là có Harran nhá. Về lý do mà tại sao mình đã chọn lên con Harran đầu tiên ở kỳ KVK 4 này, thứ nhất là thật sự là mình đã thích Harran từ rất là lâu rồi, bởi vì cái ngoại hình của Harran nó khá là ngộ nghĩnh dễ thương. Và ngoài ra thì Harran đã có đủ thời gian để chứng minh sức mạnh của mình trên Open Field khi là một vị tướng vô cùng đa dụng. Các bạn có thể đánh Harran ở trên Open Field, có thể dùng để rally, đánh sunset và chơi các sự kiện, các bạn có thể sử dụng đánh boss rất là tốt. Nên là mình đã không chần chừ gì mà lên Harran vào giai đoạn này. Ngoài ra thì thời gian gần đây mình đã mắc CM, và với việc mình mắc một con tướng CM, một vị tướng chìa vàng, nên là mình muốn lên Harran để có thể tận dụng tối đa cái bộ tướng của mình. Bởi vì với việc là một người chơi nạp ít thì có lẽ là chúng ta cần phải tận dụng được hết những con tướng mà các bạn đã lên, để tránh trường hợp các bạn lên những vị tướng mà các bạn gần như không bao giờ sử dụng đến, thì như vậy nó sẽ là một sự lãng phí.
Và sức mạnh thực sự con Haran tới rất nhiều từ bộ skill vô cùng bá đạo của mình. Khi mà mới skill 4 của mình ấy, Haran sẽ có 20% kích hoạt kỹ năng chủ động một lần nữa, đồng thời sẽ giúp đội quân miễn nhiễm với mọi hiệu ứng giảm phòng thủ trong 3 giây. Và cái hiệu ứng giảm phòng thủ này hiện tại trên Open Field đang sở hữu rất là nhiều vị tướng có khả năng này. Có thể kể đến như là Ramses với skill 1 sẽ giảm phòng thủ của mục tiêu này. Một vị tướng thứ hai đó là Ethelflaed cũng có một skill giảm phòng thủ của mục tiêu. Và một vị tướng có thể nói là đang cực kỳ hot ở trong meta bây giờ, đó chính là Hạng Vũ. Thì Hạng Vũ cũng sở hữu cho mình skill 1 giảm phòng thủ của mục tiêu. Thì với skill 4 của mình, Haran sẽ đỡ gặp khó khăn hơn khi đối đầu với những vị tướng đó, bởi vì sẽ mất đi cái hiệu ứng giảm phòng thủ, từ đó thì Haran sẽ có một cái sự trâu bò nhất định. Ngoài ra thì chiêu cuối của Haran lại còn tăng sát thương phản công lên 20% nữa, và khi bị bao vây ấy, thì Haran lại tiếp tục trả nhiều sát thương hơn. Đây cũng chính là lý do mà tại sao CM Haran lại là một cái cặp tướng vô cùng mạnh trong cái thế mà các bạn đang bị ép sân. Bởi vì CM với skill 4 của mình tăng sát thương phản công lên thêm 30%, như vậy CM Haran sẽ trở thành một bộ đôi mà có sát thương phản công lên tới 50%. Và trong trường hợp bạn đang bị ép sân ấy, thì đối phương sẽ tràn sang phần sân nhà bạn. Như vậy các bạn hoàn toàn có thể sử dụng CM Haran với cái lượng lính nhiều nhất và các bạn lao ra tấn công. Đối phương swarm bạn thì sẽ bị Haran có khả năng là ném rìu, và khi bị swarm ấy thì khả năng ném rìu của Haran sẽ trở thành một skill đánh lan 3 mục tiêu trong hình vòng tròn, và sát thương được tăng lên từ 1.200 lên 1.500. Kết hợp với khả năng phản kích được tăng cường đến 50% ấy, biến CM Haran khi mà đánh trên lãnh thổ của bản thân mình ấy và bị đối phương swarm thì sẽ có kết quả trao đổi vô cùng lời nha các bạn. Ở đây mình nói vô cùng lời không phải là chúng ta lời quá nhiều, có những trường hợp các bạn lời nhiều, nhưng mà trong trường hợp mà bạn bị swarm mà bạn không bị lỗ là mình đã gọi là bạn lời, bởi vì thực ra bạn chỉ cần cử một đạo đó thôi và bạn đánh đối phương, thậm chí là mình thấy kết quả chiến báo nó từ lời ít và có một số pha lời khá là nhiều nếu mà mục tiêu là những người chơi xài T4 hoặc họ yếu hơn mình đi. Và đó là trong trường hợp mà các bạn sử dụng Haran làm tướng phụ để ẩn sau CM hoặc là một vị tướng tăng khác, ví dụ như là Pakan hoặc là Leonidas. Vậy nếu Haran sử dụng làm tướng chính thì sao? Haran sử dụng làm tướng chính thì các bạn sẽ gặp một cái điểm yếu cố hữu của những vị tướng có nhánh talent kỹ năng, đó là sẽ thiếu đi rất là nhiều khả năng phòng thủ và sẽ trở thành một cái mục tiêu mà rất là dễ bị target ở trên open field. Ví dụ đi, người ta thấy CM, nhiều khi người ta sẽ không chủ động tấn công CM đâu, nhưng người ta thấy Haran, thấy Quan Vũ, thấy Di, thấy Nebu, họ sẽ swarm mục tiêu đó rất là nhanh. Và Haran chính sẽ có khả năng gây sát thương cao hơn, đồng thời sẽ tận dụng được cái điểm hồi sinh ở trong nhánh tài năng kỹ năng. Nhưng điều này mình thấy là cũng không giúp cho Haran trên open field xứng đáng để làm một vị tướng chính. Mình nghĩ là Haran các bạn nên sử dụng để làm tướng phụ cho CM, Pakan hoặc là Leonidas cũng là một lựa chọn không hề tồi. Và các bạn có thể thấy ở đây đó là chiến báo của con Haran của mình là ngay lập tức Haran đã tụt máu, gần như là gãy một khúc các bạn. Điều này là đến từ việc mình đã bị swarm bởi 5 đạo của đối phương, nhưng kết quả chiến báo thì lại khác rất là nhiều so với việc mình cầm CM chính, bởi vì đối phương sở hữu cho mình rất là nhiều cặp tướng mạnh, đặc biệt nhất là cặp Hạng Vũ William. Đây có thể nói là một cặp hiện tại đang cắt máu mục tiêu cực kỳ nhanh, với khả năng búp nộ, búp phòng thủ cho bản thân cũng như là trừ phòng thủ của mình. Thì điều này giúp cho cái việc là Haran của mình yếu đi rất là nhiều. Và đây là đoạn clip mà mình đã đổi sang test bằng CM chính và Haran phụ ở trên open field, và mình muốn các bạn cũng có thể chia sẻ được cái cảm xúc khi mà các bạn bị swarm ở trên open field và sức mạnh của CM của Haran nó mạnh như thế nào. Để mình lựa thằng nào yếu yếu các bạn, từ từ đã nhắm đây. Mình lựa thử con này đi. Đập nó. Không sao, tràn viện được mà, không sao đâu. Không tràn được. Cái này mình chỉ làm mẫu một lần đấy các bạn. Ô, này đốc F2P chỉ làm mẫu một lần thôi. Đùa chứ mà swarm mà kiểu 3-4 mục tiêu như này lại ngon nha. Rồi, số máu vàng rồi anh em.
Rồi, bắt đầu đang bị swarm càng ngày càng mạnh rồi. Rồi, sao? Chơi là chơi thử thách vậy luôn các bạn. Rồi, đi xem chiến báo nào. 324.000 của tôi toang rồi. Đấy, pha này thì lời này. Pha này là pha đầu tiên. 96k. Cái này tạm gọi là Huề, nó đánh T4. 139k, 115k, nó đánh T4. Lỗ sấp mặt luôn. Mấy cái này lúc này đang còn nhiều lính này. Lỗ nha. Lời được một phát. 50k, 2k2. 500. Ủa sao nó ngắn vậy ta? Thì các bạn có thể thấy là đây thực ra là một cái thử thách nhỏ của mình đối với anh em viewer ở trên kênh chat thôi. Đó là mình sẽ test bằng cái cách là mình sẽ để CM bị spam tới chết. Thì kết quả chiến báo khoảng tầm lúc mà trước khi số 50% máu ấy, mình thấy khá là ok nha. Bởi vì dù sao mình đã kiếm được rất nhiều kill bằng chỉ duy nhất một đạo CM Haran thôi. Và thật sự là trước đây những kỳ KVK trước ấy, mình sử dụng Quan Vũ Alex ấy, kiếm kill rất là khó các bạn. Bởi vì mình ra skill xong ấy, đôi khi nó không kiếm được nhiều kill như vậy đâu. Và trong trường hợp này mình rất là nhanh. Tuy là chiến báo có thể nó lỗ một chút, nhưng mà cái lượng kill mình gặt hái về được trong một cái pha combat ấy nó là nhiều hơn. Điều này cũng dẫn tới kết quả là mình đã kiếm được khá điểm kill trong ngày đầu tiên. Như vậy tổng kết lại, sau khi mở đèo 4 2 ngày thì hiện tại thấy cục KVK của mình thì đèo 4 bên mình đã yếu đi khá là nhiều. Và Haran của mình đã kiếm được khoảng hơn 1 triệu điểm tiêu diệt. Ở đây thì đa số sẽ là T5, T4 khá là ít các bạn. KVK của mình đợt này rất là nhiều kingdom cũ. Điều này dẫn tới việc là trên open field rất là nhiều T5. Bây giờ nếu như các bạn hỏi mình là liệu những người mới chơi F2P nạp ít có nên lên Haran không? Thì câu trả lời của mình là hoàn toàn có, các bạn nên lên Haran. Nhưng không phải là cứ cắm đầu lên Haran. Các bạn nên lên Haran khi các bạn đã có sự chuẩn bị về vị tướng mà các bạn sẽ sử dụng để đi chung với Haran. Cụ thể ở đây là 3 quân bài. Thứ nhất là Alex. Alex là một tướng vòng quay và là một tướng bộ binh mà cực kỳ đa dụng và rất là mạnh. Thì nếu các bạn có Alex Max, các bạn cũng có thể lên Haran để kẹp Alex thay vì lên Quan Vũ. Thứ hai đó là CM. Thì thực ra CM các bạn không cần Max, các bạn chỉ cần Max skill 4, skill 1 và skill 2 là ok. Thì CM Haran đã trở thành một cái gì đó khá là mạnh rồi. Nhưng mà mình nghĩ rằng với cái chuyên môn của CM ấy, việc tăng tốc độ chạy sẽ giúp cho CM Haran nó linh động hơn. Thật sự là CM Haran khi mà mình có CM Max ấy, tốc độ chạy của bộ binh nó tăng lên khá là nhiều, khắc phục điểm yếu của những đơn vị bộ binh. Và một lựa chọn nữa mà mình thấy cũng rất nhiều anh em tin dùng, đó chính là Leonidas Haran. Thì rất tiếc là Leonidas mình lại chưa có điều kiện để test nhiều, nhưng mình đã có gặp cái bộ đôi Leonidas và Haran ở trên open field. Thì cái việc mà Leonidas cũng sở hữu talent phòng thủ và cái skill cuối của mình sẽ giúp cho Leonidas tăng sát thương lên. Thì đây cũng là một bộ đôi vô cùng đáng gờm ở trên open field. Và nếu các bạn hỏi mình là nên chọn Quan Vũ hay Haran, thì lời khuyên của mình đó là Haran. Mình sẽ cho Haran 9,5 điểm nếu Quan Vũ 10 điểm. Đương nhiên sự chênh lệch là rất là bé. Và tại sao lại có cái sự chênh lệch này? Bởi vì đơn giản một lý do thôi, đó là Quan Vũ các bạn sẽ có sự chủ động hơn về sát thương kỹ năng, và các bạn sẽ sử dụng Quan Vũ đa dụng hơn ở rất nhiều chế độ. Thì mình nghĩ rằng các bạn có thể lên Quan Vũ trước, Haran sau. Nhưng đương nhiên về mặt sở thích thì các bạn hoàn toàn có thể chọn Haran nếu các bạn cảm thấy rằng Quan Vũ đã có quá là nhiều trên open field. Bởi vì với cái kết quả chiến báo các bạn xem trong cái video ngày hôm nay, các bạn cũng đã cảm thấy là Haran nó ngon như thế nào. Và nhất là những ai mà xem livestream của mình ấy, các bạn đều thấy rằng cái việc mà CM Haran đi đánh open field nó quá là tuyệt vời đi. Bản thân mình là một người đã sử dụng Quan Vũ Alex rất là lâu rồi, thì thật sự luôn là chưa có lần nào mình cảm giác là cái việc mà mình đánh gần như là luôn luôn huề và ngang cơ so với đối phương. Bởi vì Quan Vũ ấy sẽ bắt một cái điểm yếu là quá dễ bị swarm và bị hội đồng. Trong khi đó CM Haran, với việc CM làm tướng chính đã giúp cho CM Haran trở thành một cái cặp đôi mà cực kỳ được chơi, có thể nói là free ở trên open field.
Ok, và video của mình đến đây là kết thúc rồi. Và liệu các bạn có ý định lên Haran hay không thì hãy bình luận ở bên dưới cho mình biết nha. Và đừng quên nhấn like và đăng ký kênh, và nếu được thì hãy bật chuông thông báo. Ở đây thì mình đang có một kỳ KVK ở thế yếu, và sắp tới sẽ có rất là nhiều buổi livestream đánh nhau. Các bạn sẽ thấy những cái pha khô máu khác của Haran để các bạn có thể đưa ra cái lựa chọn của mình tốt hơn. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.